Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi biết được tung tích của Ma Thiên Cuồng Dao, Từ Dương đã quyết định đi đến nơi đang phong ấn ma thú hung mãnh này. Ngư Tam Nương và Bạch Ngưng Mi cũng ngay lập tức theo chân hắn đến Thiên Dương Tông, nằm ở trung tâm quận Thiên Vũ. Rất nhanh, ba người đã tìm đến nơi. Tuy nhiên, ngay khi vào trận pháp phong ấn Ma Thiên Cuồng Dao ở Thiên Dương Tông, Từ Dương phát hiện ma thú này đã chạy thoát. Bây giờ, vấn đề về Ma Thiên Cuồng Dao trên khắp quận Thiên Vũ là chuyện lớn hàng đầu. Một hung thú tu vi có thể sánh ngang với Động Thiên Cảnh. Một khi xuất hiện bất kỳ chuyện gì ngoài ý muốn, chính là tai họa của toàn bộ quận Thiên Vũ. Điều tra một chút, người của Thiên Dương Tông khai nhận không lâu trước đây đã có người đến sửa trận pháp, mà theo Từ Dương quan sát thì nơi này đã bị đổi từ trận pháp thành mê trận, người thường rất khó có thể nhận ra. Không tìm thấy thông tin gì khác ở đây, Từ Dương chỉ đành đến chỗ khách điều tra. Mặc dù hắn không muốn dính dáng đến chuyện thiên hạ, nhưng nếu có thể cứu một số người, đương nhiên hắn không hy vọng sinh linh đổ thán. Sau khi ra khỏi Thiên Dương Tông, đi một đoạn, Từ Dương dừng chân trước tổng bộ Linh Bảo Các. Thoạt nhìn nơi đây, đồ sổ khăn phân bộ Linh Bảo Các ở Tề Châu rất nhiều. Ngư Tam Nương đem chuyện Từ Dương phong sát Linh Bảo Các ở Tề Châu trong vòng một buổi sáng kể cho Bạch Ngưng Mi nghe, khiến cho cô thất kinh. Đây là chuyện nằm ngoài sức tưởng tượng của cô rồi. Tiến vào cổng của sàn đấu giá Linh Bảo, hai tên hộ vệ các cổng nhìn ba người Từ Dương liền hung hăng quát lớn: "Dừng lại, người là người nào? Đây là chỗ ở của hội trưởng phân bộ Linh Bảo Các quận Thiên Vũ, người không phận sự không được đi vào." Hai người này chỉ có tu vi kim đan hậu kỳ cũng dám tới ngăn cản Từ Dương. Từ Dương cười lạnh nói: "Ta là Từ Dương, tìm hội trưởng các ngươi có chút việc." Một tên hộ vệ nghi ngờ nhìn Từ Dương, thấy hắn chỉ có tu vi luyện khí kỳ, liền lập tức mỉa mai quát lớn: "Ngươi cho rằng ngươi là ai? Hội trưởng chúng ta là người ngươi muốn gặp là có thể gặp sao?" Từ Dương đã quá quen với loại người này, cũng không nổi nóng với bọn hắn, chỉ thản nhiên nói: "Mời hai người các ngươi tránh ra, ta có chuyện vô cùng trọng yếu." Một tên hộ vệ trong đó giống như nghe được chuyện gì buồn cười, cười lạnh nói: "Chuyện quan trọng, một tên luyện khí kỳ nhỏ nhoi thì có thể có chuyện quan trọng gì, còn không mau cuốn xéo, đừng nên ép chúng ta động thủ." Từ Dương bị hai tên hộ vệ làm chết nải thời gian lâu như vậy, vô cùng khó chịu, lại cho các ngươi một cơ hội cuối cùng, nhanh mở cửa cho ta, nếu không tự gánh lấy hậu quả. Tên hộ vệ thấy Từ Dương chỉ là luyện khí kỳ cũng dám bất kính đối với bọn họ, bởi thế ngay lập tức xông về phía Từ Dương tính xử lý hắn. Ánh mắt Từ Dương lập tức lạnh lẽo, ý niệm vừa động, hai tên kia ngay lập tức bị đánh bay. Từ Dương tiến lên một bước, tiếng nói lạnh như băng giống như là cửu u trong địa ngục truyền tới: "Còn không mau tránh đường!" Hai tên hộ vệ vẻ mặt hoảng sợ nhìn Từ Dương, giống như đang nhìn một ác ma. Hai người vội vàng lảo đảo đứng lên, chạy vào trong sân tìm cứu viện. Rất nhanh một đám người đã bao vây Từ Dương, cầm đầu là một thiếu niên nguyên anh kỳ. Theo lệnh hắn, tất cả làm ra một trận pháp định phong ấn Từ Dương. Quả thật Linh Bảo Các giống như cái gai trong mắt Từ Dương vậy. Tuy hắn không muốn đuổi cùng sát tận, nhưng nơi này thật sự rất phiền phức. Nhìn đám người trước mắt, Từ Dương lạnh lùng lên tiếng: "Ta vốn chưa có ý định tìm Linh Bảo Các tính sổ, vậy mà các người lại ép ta, lần này đừng trách ta không khách khí." Lời vừa dứt, Từ Dương làm động tác giơ tay phải lên, ngay sau đó trận pháp của đám người kia liền bị phá nát, cả một khoảng sân ngay lập tức nổ tung. Rất nhanh chuyện này đã kinh động đến hội trưởng của Linh Bảo Các. Ngay sau đó, một giọng nói giản nua nhưng hùng hậu truyền đến trong sân: "Vị tiểu hữu này không phải nên cho ta một lời giải thích hay sao?" Từ Dương cười khẩy: "Lão nhân này chỉ là nguyên anh ngũ trọng, khẩu khí lại lớn như vậy." Thu lại nắm đấm trong tay, Từ Dương thản nhiên nói, vẫn là bộ dáng không đếm xỉa tới ai kia: "Ông chính là hội trưởng nơi này sao? Ta đúng là đến tìm ông có chút chuyện." "Chuyện gì?" Trần Thiên Tuấn nghi ngờ hỏi. Ông ta cùng Từ Dương vốn không quen biết, ở đâu ra chuyện gì để nói. Bỗng nhiên, lúc ông ta lần nữa nhìn về phía Từ Dương, chợt phát hiện người này nhìn hình như có chút quen mắt. "Người là Từ Dương?" Đột nhiên, Trần Thiên Tuấn nghiêm nghị nói, trong ánh mắt hoảng sợ giống như gặp ác quỷ vậy. Thấy phản ứng của ông ta, Từ Dương cảm giác có chút buồn cười. Ánh mắt quét tới quét lui trên thân Từ Dương, "Ngươi hỏi vấn đề này làm gì?" Từ Dương thản nhiên nói, "Yêu thú đã không còn ở Thiên Dương Tông, nó đã trốn ra ngoài." Dừng một lúc, Từ Dương nói tiếp: "Kỳ thực cũng không phải trốn ra được, là bị các ngươi thả ra." Lời thốt ra từ miệng của Từ Dương nhẹ bẫng như thế, nhưng mà nghe vào trong tai Trương Thiên Tuấn lại giống như sấm sét giữa trời quang, khiến ông ta chấn kinh hồi lâu cũng không thể phản ứng lại. Nhìn vẻ mặt thẳng thốt của lão ta, Từ Dương biết bọn họ thật sự không liên quan đến chuyện này, hắn bình thản lên tiếng: "Bình tĩnh, ta chỉ tới hỏi một chút mà thôi. Thế lực có thể phóng thích hung thủ kia ra ngoài cũng chỉ có mấy người các ngươi mà thôi, nếu như đã không phải, ta đến chỗ khác hỏi tiếp." Trương Thiên Tuấn sợ toát mồ hôi hột, còn đang đứng bất động trước sân thì Từ Dương đã xác định được mục tiêu tiếp theo chính là Vạn Kiếm Tông. Đến đây thì cũng hết tập 17 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.